đập cho tôi. Không được. Con trai mau về. Con trai, anh làm gì vậy? Con trai, các người làm gì? Hứa Tùng Đào, đặt đồ xuống. Nhanh lên. Anh làm cái gì vậy? Đây là nhà tôi, các người làm gì? Hứa Tùng Đào phải không? Thạch Cương, người của địa ốc Gia Thành. Chúng tôi là địa ốc Gia Thành. Giấy trắng mực đen đều viết rõ ràng. Ngươi nếu không trả được tiền, ta sẽ phá nhà các ngươi, đập nhà các ngươi. Số tiền này tôi sẽ trả. Có thể cho khất vài ngày không? Thằng shipper thối tha. Hơn 100 vạn. Ngươi có bán thận cũng không trả nổi đâu nhóc. Tôi bị người hợp tác hãm hại. Tin tôi có khả năng trả. Phá, đập. Không thể đập. Mẹ, bà lão này diễn hay thật. Hai mẹ con các người là xuất thân khoa gì? Đi. Đi. Thằng nhóc cậu, phúc lớn mạng lớn được tôi cứu. Tống thiếu thông, nhị thiếu gia Tống gia. Sao cậu lại giống tôi ý đúc vậy? Xảy ra chuyện gì? Cậu còn nhớ không? Có muốn báo thù cho mẹ cậu không? Nếu muốn báo thù, chỉ có một con đường. Làm thế thân của tôi. Không thêm tiền thì cút. Anh có thể cho khất vài ngày không? Tôi xử lý xong hậu sự sẽ đi. Cút. Thật xui xẻo. Còn bất hiếu. Các người tìm ai? Tôi đại diện Tống Thị Tập đoàn, chủ tịch đến tìm người. Xin hỏi Tống thiếu thông có ở đây không? Thiếu gia, thuộc hạ đón ngài đến muộn, ngài chịu khổ rồi. Căn nhà này tôi thuê. Nhặt từng hạt tro cốt cho tôi, phục vụ mẹ tôi cho tốt. Nếu không, tôi sẽ khiến anh có miệng mà không cãi được. Từ giờ trở đi, tôi chính là thiếu gia Tống thiếu thông. Tất cả những kẻ đã hại tôi đời mẹ tôi đều sẽ không bỏ qua. Tập đoàn Tống Thị, thiếu quân, đại thiếu gia Tống gia. Muốn vào cửa nhà họ Tống, ngươi phải quỳ từng bước một. May mà bậc thang không nhiều lắm. Đại thiếu gia, làm vậy không tốt đâu. Không tốt chỗ nào? Anh ta nói anh ta là nhị thiếu gia. Anh ta chính là nhị thiếu gia. Tôi nói tôi là bố nó. Lại đây gật đầu cái. Đại ca, lần này tôi trở về không phải để tranh giành chức chủ tịch với anh. Thăm cha, hoàn thành tâm nguyện của mẹ. Mẹ mày tên là cái gì nhỉ? Anh bạn này là giả mạo, cởi quần áo của hắn ra, đem ra chợ đêm làm tiêu bản. Dừng tay. Con trai, về là tốt rồi. Về là tốt rồi. May mà Tống thiếu thông đã xăm cho tôi một cái bớt từ trước. Ba sẽ bồi thường cho con. Thiếu quân, xin lỗi cậu ấy đi. Xuống đây. Sau này không ai được phép xúc phạm mẹ tôi. Đúng. Lại đây, ba dẫn con đi gặp các cổ đông. Hứa Tùng Đào, chủ tịch. Hắn không phải con trai ông. Cậu ấy tên là Hứa Tùng Đào, chỉ là một thằng giao hàng. Hắn có phải con trai ta không? Ta tự biết rõ trong lòng. Ngươi còn dám nói nhăng nói cuội. Cút khỏi tập đoàn cho ta. Chủ tịch, hắn thật sự đang lừa ngài. Thằng nhãi này dù có hóa thành tro, tôi đều nhận ra. Thời gian trước, chúng tôi đi chiếm dụng đất, chính là thằng nhãi này dẫn người ngăn cản chúng tôi đủ điều. Đại thiếu gia đã nói, nếu bắt được thằng nhãi này thì đánh cho đến toi đời. Có chuyện gì đại thiếu gia chịu trách nhiệm. Các ngươi chiếm dụng đất, còn gây ra án mạng, chuyện này khó tránh khỏi. Vị đại ca này, lúc thì nói đánh tôi toi đời, lúc thì nói tôi là Hứa Tùng Đào. Anh có thể thống nhất lời khai không? Trưng dụng đất ở thôn Phúc Khê, hiện trường không thấy thi thể. Ý gì đây? Người việc chưa làm xong, còn để người ta chạy về mạo danh nhị thiếu gia phải không? Chuyện bẩn mình làm. Đừng đổ lên đầu tập đoàn. Ta không muốn gặp lại ngươi nữa, tên vô đạo đức này. Cút khỏi tập đoàn cho ta. Chủ tịch. Không, không phải. Đại thiếu gia ủng hộ tôi. Hôm nay anh ấy cũng bảo tôi đến đây. Đại thiếu gia, hai vị tranh giành vị trí thì đừng lôi thằng nhãi này vào.
Câm miệng. Đồ khốn. Muốn kéo tôi xuống nước phải không? Thạch Cương, từ hôm nay trở đi, cút khỏi tập đoàn cho tôi. Tôi không muốn nghe cậu nói nhăng nói cuội nữa. Chủ tịch, con mới về, có vài tình hình chưa nắm rõ lắm. Con hãy bắt đầu từ cấp cơ sở. Công việc của địa ốc Gia Thành giao cho con làm trước. Nào, chúng ta hoan nghênh nhị thiếu gia trở về. Cuối cùng tôi cũng biết kẻ sát hại mẹ tôi. Lũ cầm thú đội lốt người các người, có một tên thì tính một tên. Tôi muốn các người từng tên một, từ từ trả giá. Phòng karaoke, uống đi nào. Nhị thiếu gia, vị tổng giám đốc Bạch của công ty Thiên Điểu vẫn còn nợ công ty ta hàng trăm triệu tiền công trình, mãi mà không đòi được. Mỗi lần cử người đi đòi nợ, bà ta luôn tìm cách làm khó chúng ta. Nào là uống hết cả két bia, cởi quần vân vân. Để tôi gặp bà ta. Đổi cách khác đi. The film was translated and narrated by M Media. Cạn lên này rồi nói chuyện khác. Mẹ. Đùa anh thôi. Tin sái cổ rồi. Xem ra Tống thị từ trên xuống dưới thật sự đã gây cho anh không ít áp lực. Không phải chỉ là tiền công trình thôi sao? Chả. Uống với chị thêm ly nữa. Chỉ một ly thôi, tôi sẽ ký sách ngay. Tổng giám đốc Bạch đừng như vậy. Tống thiếu gia, chị đã ký rồi còn gì. Tổng giám đốc Bạch, phòng karaoke, cứu tôi với. Tổng giám đốc Bạch, cô không thể đi được. Chủ tịch, cứu tôi với. Thiếu Thông, con làm trò gì vậy? Tên này, thừa lúc tôi say, hắn cởi đồ tôi. Hắn nói là con trai ông, tôi không tin. Cậu ta là nhị công tử đường đường của Tống thị, sao lại ra nông nỗi này? Chỉ uống một chai rượu mà đã lơ mơ thành ra thế này rồi. Con cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. Đồ vô dụng. Chủ tịch, không ổn rồi chủ tịch. Tôi không biết hắn là giả, nên tôi mới báo cảnh sát. Cảnh sát đến rồi. Chủ tịch, thì ra tất cả đều do các người bày mưu. Chủ tịch mà biết thì sẽ nghĩ thế nào? Em trai, em trai, tất cả chỉ là hiểu lầm. Em trai, anh là ai? Cô không phải là đại tiểu thư Quách gia, Quách Nhã Đình sao? Chúng ta cũng có duyên đấy chứ. Tống thiếu quân, anh có biết xấu hổ không? Quách Nhã Đình, tôi đã nói là không thích anh rồi mà. Không phải, đừng kích động. Em có thấy ai đi qua không? Ở đây không có ai. Cút ngay cho tôi. Nếu không ra ngoài, tôi sẽ liên lạc với phụ huynh của cả hai bên. Hôn ước hai nhà hủy bỏ. Đừng kích động, tôi đi ngay đây. Tôi không cố ý mạo phạm. Ngài chính là người trong truyền thuyết, nhị thiếu gia, khiến đại tẩu chê cười rồi. Ai là đại tẩu của anh? Tôi đã đồng ý với anh ta chưa? Còn anh, mặc quần áo ướt nói chuyện, không mệt sao? Để tôi, vừa rồi tất cả đều bị anh nhìn thấy hết rồi. Nhìn anh kìa. Tôi không thiệt thòi thì thôi chứ. Nói nữa, cả người đều bị anh nhìn thấy hết rồi. Anh muốn đi như vậy sao? Ân cứu mạng của tiểu thư Quách, ngày sau nhất định báo đáp. Bây giờ cũng có thể báo đáp. Tôi tuyên bố Tống thiếu quân đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn. Chờ đã, đại thiếu gia, e là không ai thích hợp hơn tôi. Nhị thiếu gia, không phải tôi nói khó nghe. Thân phận của anh dù sao cũng không thể đưa ra ánh sáng. Anh lại làm những chuyện hạ lưu đó, anh lấy gì để chúng tôi phục?
tôi bị đại ca hãm hại. Kẻ thực sự câu kết với khách hàng của anh là anh ta. Anh có bằng chứng không, em trai? Đại ca, tôi làm tổng giám đốc này nhất định sẽ không bạc đãi cậu. Cậu cứ an phận, làm thiếu gia giàu có của cậu uống rượu hắt hò. Cậu chơi bao nhiêu phụ nữ, đó là chuyện của cậu. Vị trí tổng giám đốc này không thể làm bừa được. Thiếu Thông, đại ca cậu nói đúng. Bằng chứng ở chỗ tôi. Chơi thật là hay ho. Đây là tôi theo dõi đại thiếu gia nhiều ngày chụp được. Đừng vội chỉ trích tôi xâm phạm quyền riêng tư của người khác. Ai bảo bá phụ với ba tôi ép tôi phải kết hôn với anh ta chứ? Tôi đương nhiên phải điều tra rõ ràng phẩm hạnh của anh ta chứ. Đây mới là con người thật của anh ta. Một kẻ vì lợi ích có thể bán thân và tôn nghiêm. Kẻ thực sự không thể đưa ra ánh sáng là anh ta, không phải nhị thiếu gia. Mọi người hiểu chưa? Đồ hỗn láo. Con giao hết tất cả công việc trên tay cho Thiếu Thông. Từ ngày mai trở đi, con ra công trường khuôn gạch đi. Là con không biết xấu hổ, là con đê tiện. Ba có thể cho con một cơ hội không? Nhà họ Quách không phải còn trông chờ hai chúng ta liên hôn sao? Còn nữa, hôn ước của tôi và anh ta hủy bỏ. Nhã Đình, tôi đã là người của nhị thiếu gia rồi. Tốt, ba sẽ chuẩn bị hôn lễ cho hai con ngay. Mồng 8 tháng sau, ngày hoàng đạo. Sảnh đám cưới. Mình đã cưới đại tiểu thư, còn lên làm chủ tịch. Các ngươi cứ chờ đấy. Vẽ cho tôi đẹp vào. Cậu, sao cậu lại xuất hiện? Không phải đã nói hai chúng ta không thể cùng xuất hiện sao? Hôm nay là hôn lễ của tôi mà. Nếu không đi, tôi cho gọi người đó. Cậu nghiện đóng thế rồi à? Tôi tìm cậu đến chỉ là làm thế thân thôi mà. Cậu phải đánh bại tất cả kẻ xấu sau đó, rồi thay thế chúng. Nhã Đình, Nhã Đình đâu? Cô ấy sẽ nhận ra tôi. Cậu đọc tiểu thuyết nhiều quá rồi. Nếu cậu không phải Tống Thiếu Thông thật, cậu nghĩ cô ấy sẽ liếc nhìn cậu sao? Cậu đấy, hiểu rồi chứ? Hôn lễ này, chú rể này vốn dĩ là của tôi. Nhiệm vụ hiện tại đã hoàn thành, có thể cút rồi. Nếu tôi không đi, vậy tôi sẽ cho cậu tận mắt chứng kiến tôi cướp chức vị của cậu như thế nào. Kính thưa quý vị, tôi trịnh trọng tuyên bố, hôm nay là ngày con trai tôi và tiểu thư Quách cử hành hôn lễ. Tiếp theo tôi tuyên bố, Tống tiên sinh của tập đoàn Gia Thành và tiểu thư Quách Nhã Đình chính thức nên vợ nên chồng. Hay lắm. Ngươi không phải Tống Thiếu Thông. Nói gì vậy? Thứ nhất, ngươi không nhớ chúng ta lần đầu gặp mặt sao? Thứ hai, tay ngươi khá mịn màng, còn tên kia trước đó trên tay có chút chai sạn. Thứ ba, lần đầu tiên cái đó của tôi chưa từng yêu cầu ở trên. Vậy người rốt cuộc là ai? Vậy cô không phải lần đầu tiên đúng không? Ngươi là ai? Ta mới là Tống Thiếu Thông thật. Hắn chỉ là thế thân thôi. Thế thân? Tống thị tập đoàn rất nhiều người không muốn ta quay lại, nên tôi tìm một thế thân giúp tôi giải quyết mọi chuyện. Quách Nhã Đình, tôi nói cho cô biết, cô thật sự muốn trở mặt thật sao? Bằng chứng phạm tội của tập đoàn Quách thị các người tôi có cả đống đấy. Vậy tôi nói cho anh biết, tôi bây giờ có thể hợp tác với đại ca anh. Cút ra ngoài, cô cứ chờ đó cho tôi. Sớm muộn gì cô cũng sẽ lên giường của tôi thôi. Bây giờ tra cho tôi định vị một số điện thoại. Ngay bây giờ. Thằng nhãi, biết điều thì tự nhảy xuống đi, để chúng ta cũng tích chút âm đức. Chắc chắn là vợ tôi gọi đến. Có thể để tôi từ biệt tử tế không? Để cậu ấy nghe máy đi, dù sao thì thằng nhãi này cũng sắp toi đời rồi. The film was translated and narrated by M Media.
Chồng, bờ biển. Nhã Đình, em không sao rồi. Chồng, em biết rồi, em biết hết rồi. Tống Thiếu Thông không làm gì em chứ? Em cầm kéo, dọa hắn ta bỏ chạy. Vậy thì em thiệt thòi rồi. Vậy sau này anh tính sao? Vợ ơi, anh muốn em giúp anh bày một cái bẫy. Bẫy gì? Bước đầu tiên, anh muốn cho tất cả mọi người đều trở thành kẻ thù của hắn. Rồi sao nữa? Sau đó, em cần phải lấy được lòng tin của hắn vào thời điểm thích hợp. Nói với hắn là anh chưa toi đời. Như vậy hắn nhất định sẽ lại phái người đến lấy mạng anh. Anh sẽ để tất cả kẻ thù đều chỉ ra hắn ta mới là kẻ giả mạo. Như vậy kẻ toi đời sẽ là hắn. Chỉ khi hắn ta toi đời, trên thế giới này mới chỉ có một Tống Thiếu Thông, đó chính là anh. Biệt thự nhà họ Tống. Bây giờ tôi là chủ tịch. Cổ phần của công ty cần phải phân chia lại. Tôi sở hữu 70%. Phần còn lại các người tự gặm đi. Các ngươi dựa vào cái gì mà ép giảm lợi ích của chúng ta? Thiếu Thông, đừng tưởng ngươi là thiếu gia là có thể một tay che trời. Tôi không dễ bị anh dắt mũi vậy đâu. Nhặt tiền về đây. Cổ phần chúng tôi giảm. Chúng tôi đều nghe theo nhị thiếu gia. Thiếu gia, cô ấy hình như không ổn rồi. Tùng Đào, bây giờ hắn đã đắc tội với 2 vị giám đốc. Anh có thể đi tìm kẻ thù tiếp theo. Tống Thiếu Quân. Đồng chí, thịt kho tàu thêm 1 muỗng nữa có đủ không? Cảm ơn anh. Lại đây, còn nóng, tự lấy đũa đi. Ngươi cho mèo ăn à? Đây không phải là Tống đại thiếu ra sao? Sao lại chạy đến chỗ chúng ta ăn đồ cho heo với chúng ta vậy? Nói nhảm gì đó, đổ đây cho tôi. Không vấn đề gì. Đừng ai ăn nữa. Mày điên rồi hả? Anh em, lên cho tao. Căng tin công trường. Tống Thiếu Thông, đến xem trò cười của ta sao? Ta đến để nhờ ngươi giúp đỡ trả lại nhà cho tôi. Tống gia, ai nói với các người tôi sống ở đây? Còn có thể là ai nữa? Đại ca, là đến thăm tôi sao? Đúng vậy, tôi dẫn bà con đến thăm anh. Nhưng bà con nói với tôi có một tên khốn bội ước. Tôi dẫn họ đến để đòi lại công bằng. Cậu đó, rút đội phá rỡ của cậu đi. Nếu không thì tôi sẽ nói với bố. Đại ca tốt của tôi là ai ở thôn Phúc Khê gây ra án mạng vậy? Anh có tư cách gì mà chỉ trích tôi? Cậu giở trò bị ổi cũng không đổi cách khác sao? Tôi nói cho cậu biết nhé. Hôm nay tôi, dù có toi đời, cũng phải kéo cậu theo chôn cùng. Nói cho cùng, chẳng phải là vì tiền sao? Bà con, ai đã ký vào thỏa thuận vĩnh viễn không tranh chấp? Số tiền này chính là của các vị. Phía sau còn 1 triệu đang chờ các vị. Những gì các vị đáng nhận được còn nhiều hơn thế này nữa. Đừng nhặt nữa. Người đâu? Giữ tên gây rối này lại cho tôi. Bắt nó lại. Đồ giả mạo. Sớm muộn gì cũng sẽ có người xử lý ngươi. Ai nói với anh tôi là đồ giả mạo? Tên đó mới là giả mạo. Đã bị tôi lấy mạng rồi. Có lẽ anh còn chưa biết nhỉ. Hắn ta căn bản chưa toi đời. Không thể nào. Không tin thì đi hỏi vợ anh đi. Quách Nhã Đình, chúng ta đi. Alo, em dâu, anh đây, anh đã giải quyết xong rồi. Được, tiếp theo đến lượt em đấy. Thật ra em đã đợi anh hỏi câu này từ lâu rồi. Nói cho tôi biết hắn ta ở đâu. Anh muốn lấy mạng hắn ta phải không? Nói nhảm. Lần trước để hắn ta chạy thoát rồi. Vậy anh có nghĩ tới nếu lần này lại xảy ra sai sót thì sao? Vậy thì anh sẽ phái thêm vài sát thủ nữa. Anh không tin hắn ta có thể mọc cánh bay được. Đồ ngốc. Vậy anh không sợ cuối cùng điều tra tới điều tra lui lại điều tra đến đầu anh sao? Vợ à, em có chủ ý gì phải không? Nếu là tai nạn thì
Chẳng phải là ngủm không đối chứng sao? Đừng có úp mở nữa, nói nhanh lên. Phóng hỏa, gây ra hỏa hoạn, thiêu người thành tro, tiêu hủy toàn bộ bằng chứng, không còn sót lại gì. Chẳng phải đây là một kế hoạch hoàn hảo sao? Vợ ơi, khi nào thì em lại trở nên tàn nhẫn vậy? Dù sao em cũng là vợ của Tống Thiếu Thông. Cuối cùng thì em cũng biết điều rồi. Nhưng anh còn việc chính phải làm. Em vẫn chưa nói cho anh biết hắn ta ở đâu. Ở ngay thôn Đại Loan, trốn trong nhà dân. Em đã theo dõi ở đó mấy ngày rồi. Vậy anh sẽ lấy mạng hắn, rồi quay lại xử lý em. The film was translated and narrated by M Media. E là đến lúc đó, người bị thiêu ngủm là anh đấy. Alo, Tùng Đào, hắn đang đi về phía anh. Anh và dân làng đã chuẩn bị xong chưa? Thôn Đại Loan. Cháy rồi. The film was translated and Tại sao lại phóng hỏa ở đây? narrated by M Media. Ở đây các ngươi đang giấu kẻ ta ghét. Nếu không giao hắn ra, ta sẽ thiêu rụi cả nhà các ngươi. Đến lúc đó hắn không trốn được. Các ngươi cũng sẽ gặp xui xẻo. Ta biết các ngươi đang tìm ai. Hắn ta đang trốn trong căn nhà đằng kia. Hỏng rồi, mắc mưu rồi. Mở cửa. Tống Thiếu Thông, ngươi mưu mô xảo quyệt. Không ngờ lại bị thiêu ngủm nhỉ. Hứa Tùng Đào, ngươi vẫn còn sống. Kế hoạch là thế này. Ngươi giả vờ khống chế ta, dụ kẻ giả mạo vào sân, rồi phóng hỏa. Yên tâm, nếu căn nhà bị thiêu rụi, Quách thị tập đoàn chúng ta sẽ bồi thường toàn bộ. Sau đó chúng ta nhanh chóng rời đi. Nhã Đình xuất hiện, em đi cứu hắn, giành được lòng tin. Tống Thiếu Thông, ngươi cứ từ từ chờ tôi đợi đi. Vở kịch bắt đầu rồi. Hiệp 2 giao cho em, nhất định phải cẩn thận. Tại sao lại như vậy? Hứa Tùng Đào vẫn chưa toi đời. Hắn ta muốn lấy mạng tôi. May mà có cô đến, anh cứ nghỉ ngơi cho khỏe. Tôi có cách của tôi. Tống gia, phế vật, một lũ vô dụng. Ta nuôi các ngươi để làm gì? Tôi sai rồi. Nhị thiếu gia, tôi sai rồi. Hôm qua nếu không có đại tẩu, tôi đã không về được. Sau này những gì cô ấy nói chính là những gì tôi nói. Nghe đây, ta cho ngươi thêm một cơ hội. Người này trông giống hệt ta. Tìm hắn về cho ta, mang xác hắn về cho ta. Còn không mau đi. Tôi đi dặn dò hắn một chút, nhất định đừng làm hỏng việc. Vẫn là em được việc. Bức ảnh đó với thiếu gia trông giống hệt nhau. Các ngươi chẳng hỏi han gì cả, không sợ nhầm lẫn sao? Cái này chúng tôi chỉ làm việc, không dám nhiều lời. Tôi có những bức ảnh khác. Vậy sao? Nhớ kỹ, thiếu gia thật có sẹo trên đầu. Thiếu gia giả thì không. Sau khi bắt được hắn, dù hắn có chối cãi thế nào, điểm này cũng sẽ không thay đổi. Có việc gì báo cáo với tôi là được, không cần làm phiền thiếu gia nữa. Vâng. Thiếu Thông, mọi việc em đã sắp xếp xong. Không nói chuyện chính sự nữa, mấy hôm nay sốt ruột quá. Chúng ta chơi trò gì đó thú vị đi. Không ngờ em cũng hư lắm đấy. Đây là Hứa Tùng Đào đã từng mặc. Sao lại bắt tôi mặc đồ của kẻ sắp toi đời? Chẳng phải anh luôn chê tôi? Không phải lần đầu sao? Bộ đồ này là kỷ niệm lần đầu của tôi. Đợi Hứa Tùng Đào toi đời rồi, mặc nó vào thì anh sẽ biến thành hắn. Anh sẽ là người đàn ông đầu tiên của tôi. Không ngờ em cũng biến thái thật đấy. Anh có đồng ý không? Chỉ cần được ngủ với em, làm gì cũng được. Được, biết rồi. Lại là chuyện gì? Phá đám nữa đây. Bọn sát thủ tìm thấy Hứa Tùng Đào rồi. Tốt. Ta cũng vào xem bản thân giống hệt ta. Toi đời như thế nào? Nhà máy bỏ hoang. Đại ca,
Các người lấy mạng nhầm người rồi. Nhìn phía sau. Hai thiếu gia. Rốt cuộc ai thật ai giả? Nói nhảm. Hắn là giả. Xử hắn đi. Không nhớ ta đã dặn, có sẹo trên đầu mới là thật sao? Đừng chỉ nghe lời cô ta. Tìm anh tôi, Tống thiếu quân. Anh ấy biết tôi là thật. Không cần tìm nữa. Ta ở đây. Anh nói với bọn họ đi. Tôi là thật. Mọi người nghe tôi nói. Người này là giả. Xử hắn. Các ngươi bức ta. Những gì ngươi từng cướp đoạt, bây giờ ta đều đoạt lại hết. Ngươi cứ từ từ chờ tôi đời đi. Súc sinh. Đừng tưởng ta có thể để mắt đến ngươi thật. Ngươi cũng có ngày hôm nay. Hôm nay ta ngã ngựa rồi. Ta nhận. Dù làm quỷ ta cũng sẽ không buông tha các ngươi. Nói nhảm nhiều quá. Ném đi. Tống ra. Chồng, căn nhà mới này đợi chàng đã lâu. Cuối cùng chúng ta cũng được ở bên nhau. Trước đây làm giải tỏa mặt bằng vũ lực, người đó là Hứa Tùng Đào, không phải tôi. Thằng nhóc đó muốn mạo danh thay thế tôi, muốn triệt để đánh sập Tống thị. May mà có sự giúp đỡ của Nhã Đình, cuối cùng tôi cũng trở lại. Trước đây có lỗi với các vị thúc bá. Tiếp theo tôi sẽ dẫn dắt Tống thị đạt đến một giai đoạn mới. Bờ biển. Ta nhất định sẽ khiến cho các ngươi không được yên ổn. Thiếu gia, sao lại ra nông nỗi này? Tôi tìm ba tôi có việc. Ba. Thiếu Thông, sao con lại ra nông nỗi này? Ba, con rất muốn chúng ta ngày nào cũng được ở bên nhau, không bao giờ chia lìa nữa. Con trai, ba cũng muốn. Nhưng chúng ta không phải người thường. Trên người chúng ta có rất nhiều gánh nặng. Ba, con rất muốn gia đình chúng ta được đoàn tụ. Thiếu Thông, ngươi là kẻ giả mạo, nhân viên giao hàng Hứa Tùng Đào. Người đâu? Ba, tại sao ba bây giờ mới đến tìm con? Nếu ba đến sớm hơn, con đã không ra nông nỗi này. Nếu ba đến tìm con sớm hơn, con đã tha thứ cho ba, vì đã bỏ rơi con và mẹ. Nếu ba đến sớm hơn, con đã tha thứ cho ba tất cả những gì ba đã làm. Lấy mạng người rồi. Con trai, ta là ba ruột của con, cha ruột. Từ nhỏ ông đã không nhận tôi. Lần này tôi trở về là để báo thù cho mẹ tôi. Tôi muốn lấy mạng ông. Tôi muốn hủy hoại tất cả những gì ông đã nỗ lực cả đời. Hứa Tùng Đào, ngươi đã hủy hoại ta, ta cũng sẽ hủy hoại ngươi. Ta muốn cho kẻ có cùng một khuôn mặt với ta đều trở thành kẻ lấy mạng người. Ngươi cứ ngoan ngoãn chờ, bị xử bắn đi. Đợi Tống lão ra họp mà đợi lâu như vậy sao? Ông ấy chưa bao giờ đến muộn. Thiếu Thông, anh gọi lại thử xem. Cảnh sát. Ai là Tống Thiếu Thông? Chính là tôi. Anh bị tình nghi lấy mạng người. Đi theo tôi một chuyến. Lấy mạng người. Lấy mạng ai? Tập đoàn Gia Thành, lão gia họ Tống. Không thể nào. Lão gia họ Tống là cha ruột của anh ta. Đúng vậy, hơn nữa tối qua chúng tôi ở bên nhau suốt. Sao có thể như vậy được? Đây là toàn bộ quá trình hắn ta lấy mạng người. Người này trông giống hệt anh ta. Tôi bị oan. Câm miệng. Phòng thẩm vấn. Từ giờ trở đi, tôi hỏi gì anh phải trả lời cái đó. Anh tên gì? Tống Thiếu Thông. Tuổi 25. Tôi hỏi anh, tối ngày 22 tháng 10, 8 giờ tối, anh ở đâu? Tôi ở nhà cùng vợ tôi, Quách Nhã Đình. Nhưng tại hiện trường không có dấu vân tay của anh, chỉ có nhân chứng và camera giám sát. Và camera cho thấy tối hôm đó lúc 10 giờ 20, anh ở nhà ba anh, phạm tội lấy mạng người. Anh giải thích thế nào về việc này? Tôi thực sự bị oan. Anh có phải Tống Thiếu Thông không? Hoặc tôi thừa nhận tôi là Hứa Tùng Đào, từ bỏ tất cả những gì mình vất vả lắm mới có được. Nếu không nhận tội thì cả đời này có thể sẽ không bao giờ gặp lại Nhã Đình nữa.
không nhận tội, kế hoạch trả thù cho mẹ sẽ đổ bể. Trả lời tôi. Phải. Anh nhận tội rồi. Phòng thẩm vấn. Đúng. Tại sao? Nhã Đình, anh xin lỗi em, nhưng anh không thể đổ bể mọi thứ. Tùng Đào không được nhận tội. Anh không phải thế thân của Tống Thiếu Thông. Anh phải thừa nhận. Nếu anh không thừa nhận, tất cả những gì anh đang có sẽ mất hết. Em cũng sẽ gặp nguy hiểm. Mục dành cho tử tù. Các người làm gì vậy? Làm gì hả? Cởi quần ra, cho anh em thoải mái tí. Cái quái gì vậy? Đại ca, trắng trẻo thế này, chẳng kém gì con gái. Cút, tao ngay cả ba ruột cũng lấy mạng được, còn sợ gì chúng mày? Bây giờ tao sẽ mang một đứa trong chúng mày đi. Tao đường đường là nhị thiếu gia, đứa nào dám động vào tao? Nhị thiếu gia, tao tìm được là sẽ xử lý mày. Tôi và anh không thù không oán, đó là do mày lấy mạng người quá nhiều, đến chính mình cũng không nhớ nổi. Tao khi nào lấy mạng người? Ở bể bơi trong biệt thự, mày đã lấy mạng em gái tao. Em tỉnh lại đi. Em gái, em tỉnh lại đi. The film was translated and narrated by M Media. Em gái tội nghiệp của tôi. Nhà họ Tống các người dùng tiền ép chuyện này xuống. Món nợ này ta phải làm sao mà đòi nhà họ Tống các người đây? Cãi nhau cái gì thế? Vội vã lên đường sao? Kẻ mới tới không hiểu quy củ, chỉ là dạy dỗ quy củ thôi. Bình thường cũng chẳng thấy đám quản sự các ngươi. Hôm nay là làm sao vậy? Hứa Tùng Đào, ở trong tù vẫn làm phiền ngươi, chăm sóc nhiều nhé. Cái lợi ích này tự mình xem tài khoản thẻ ngân hàng của ngươi đi. Vương Sinh, quy củ ta có phải dạy ngươi trước không đây? Vừa rồi ai ra tay trước? Bước ra đây, không ai nói phải không? Ngươi nói. Không ai đánh ta, ta tự ngã. Ngươi chắc chứ? Chắc chắn. Lại đây. Lần sau ngươi bị người ta đánh toi đời, đừng nói ta không giúp ngươi. Bị đánh toi đời là ta tự làm tự chịu. Miệng ngươi cứng lắm, chỉ sợ thân ngươi không chịu nổi đâu. Đi theo ta. Mục dành cho tử tù. Bọn họ đánh anh như vậy mà anh không khai ra bọn họ, anh điên rồi sao? Hắn có nội gián, anh lại không thể canh chừng ở đây 24 giờ. Thà rằng phòng trộm ngàn ngày còn hơn cùng tôi diễn một vở kịch để tôi bị cô lập, dụ rắn ra khỏi hang. Anh hại toi đời em gái của Vương Sinh. Vương Sinh hận không thể băm vằm anh ra. Anh không có sự giúp đỡ của tôi thì anh sống sao nổi. Hắn hận tôi, nhưng càng sợ anh hơn. Chỉ cần để hắn nợ tôi một ân tình, không để hắn bị đánh, thì hắn sẽ không động đến tôi. Chỉ cần tôi còn sống thì hắn sẽ không bị anh đánh. Được, nhưng tôi muốn nói cho anh biết, đây là một cái giá khác. Tốt, tôi đáp ứng anh. Tôi tính không sai. Sát thủ sắp đến rồi, anh phải diễn kịch với tôi. Không vấn đề. Mục dành cho tử tù. Có bản lĩnh thì ngươi cứ lấy mạng ta đi. Lấy mạng ngươi rồi thì mẹ ngươi 70 tuổi phải làm sao? Em gái đang đi học và đứa con mới sinh thì phải làm sao? Là ta xem thường ngươi rồi. Không phải ngươi xem thường ta, mà là Tống Thiếu Quân. Ta cầu xin ngươi tha cho người nhà của ta. Ngươi muốn bao nhiêu tiền? Muốn bao nhiêu tiền ta đều cho ngươi. Tiền ta thiếu hay sao? Ngươi chỉ cần phối hợp tốt với ta, ngươi muốn gì ta đều cho ngươi. Ngày mai ngươi có thể sống mà bước ra khỏi đây không? Ngươi còn chưa biết đâu. Ngươi cho ta tiền bằng cái gì? Bằng ta. Được rồi, ban ngày là các người cùng nhau dựng lên một vở kịch, phải không? Bây giờ ngươi tin ta rồi chứ? Ngươi muốn biết điều gì, ta đều đáp ứng ngươi. Nhưng các ngươi phải đảm bảo sự an toàn của người nhà ta. Hơn nữa, Tống Thiếu Quân là một nhân vật hô phong hoán vũ. Hô phong hoán vũ, lấy tay hắn đi, xem hắn lấy gì mà hô phong hoán vũ. Đi thôi.
Tôi nói cơm hôm nay sao lại thối như vậy? Thì ra có con chó đang ăn bậy ở đây. Nói ai là chó, ai lại ăn mấy thứ này, thì kẻ đó là chó, tên có chữ Vương. Còn không cho người ta nói sao? Thằng danh con, ngươi nói ai vậy? Nể tình ngươi chưa? Bị quản giáo báo cáo, ta tha cho ngươi một mạng. Không ngờ ngươi được voi đòi tiên, tự tìm đường toi đời hả? Không phải tôi tìm đường toi đời, quy định ở đây là súc vật không được vào. Ngươi có gan nói lại lần nữa xem. Tôi nói 1 vạn lần, lũ súc sinh không bằng. Súc sinh, đừng gây rối ở đây. Ở đây có camera giám sát. Chuyện gì vậy? Đồ súc sinh, các người chỉ giỏi ỷ mạnh hiếp yếu. Có giỏi thì solo đi. Được, đã vậy ngươi muốn toi đời, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ngục dành cho tử tù. Đứng lại, để ta bắt được, xem ta chém toi đời ngươi thế nào. Ngươi đi đâu đấy? Muốn bị giam phải không? Ngồi xuống. Ngươi có 2 lựa chọn, hoặc là bị đánh tàn phế, hoặc là nhận ta làm đại ca. Có bản lĩnh thì xử tôi đi. Cho ngươi thêm một cơ hội nữa, chọn cái nào? Đại ca. Đã là đại ca của cậu rồi, tôi bảo cậu làm gì thì cậu phải làm cái đó. Tôi nói cho cậu biết, tôi là Hứa Tùng Đào, không phải Tống Thiếu Thông. Chính vì trông giống hắn mà bị hắn hãm hại vào tù. Bây giờ chúng ta là người cùng hội cùng thuyền. Kẻ thù chung của chúng ta là Tống Thiếu Thông. Nói đi, muốn làm gì? Tôi muốn cậu giúp tôi ra ngoài. Đây là ngục tối, 3 mặt giáp biển, chỉ có một lối ra. Ngày đêm đều có 3 quản giáo canh giữ. Tôi dùng tiền mua chuộc được một người. Chúng ta nhiều người như vậy, không giải quyết được sao? Anh đừng xem thường, dùi cui điện trong tay bọn họ bị đánh một cái là có thể mất mạng người đấy. Có phải cướp được dùi cui điện là có thể ra ngoài không? Nói thì dễ lắm, anh đi đi. Nếu tôi không có cách thì sao làm đại ca của cậu được? Ngục dành cho tử tù. Anh muốn quần áo quản giáo làm gì? Tôi tự mình cởi quần áo. Anh còn xem sao? Sao còn không mau đi đi? Kế hoạch bắt đầu làm anh bị thương rồi, làm sao bây giờ? Tôi phải nói rõ với anh, sau khi ra ngoài nhất định đừng nói là tôi đã giúp anh. Giữa hai chúng ta từ nay về sau không còn dây dưa nữa, không hẹn ngày gặp lại. Mất mạng người rồi, chỉ toi đời một người thôi mà, có gì mà phải kinh ngạc. Quản lý này bị lấy mạng rồi. Tránh ra, gan cũng lớn đấy. Chuyện gì vậy? Tôi đi đây. Nghe nói chỉ cần một cái này là có thể toi đời. Tôi vẫn chưa thử qua. Anh đã thử trên người tội phạm không ít rồi. Tôi có chìa khóa, tôi có thể đưa anh đi. Tôi lấy mạng anh, vẫn có thể lấy chìa khóa. Anh lấy đi. Đi mau. Từ từ chờ toi đời đi. Có người không? Bọn chúng chạy rồi. Người đâu? Tống ra. Còn là sát thủ vàng. Ngay cả một tên phế vật cũng không xử lý được, không bằng tự mình ra tay. Vậy ngươi tự mình thử xem. Em trai, sao cậu ra được vậy? Cái này còn phải cảm ơn anh. Phái một tên sát thủ đến, tôi mới có cơ hội nắm được điểm yếu của anh. Sát thủ? Sát thủ không liên quan đến ta. Anh thật là không thấy quan tài không rơi lệ. Chính là hắn muốn tôi lấy mạng anh. Em trai. Đại ca, đầu óc đại ca luôn hồ đồ. Đây chắc chắn lại là một hiểu lầm. Hiểu lầm? Tôi không đụng đến anh, không chọc giận anh. Anh lại muốn lấy mạng tôi. Không động chạm, không chọc giận. Tống Thiếu Thông, khi ngươi chưa đến, ta là người thừa kế duy nhất của tập đoàn này. Cũng không biết ngươi đã dùng thủ đoạn bẩn thỉu gì, lão gia tử lại càng tin tưởng ngươi hơn, còn đem vị trí người thừa kế cũng giao cho ngươi. Vậy ta là cái gì? Sợ hãi? Sợ hãi là ngươi có thể lấy mạng người sao? Ta cũng sợ hãi, có phải là có thể lấy mạng ngươi không? Em trai. Đại ca, anh ở đây. Xin thề, ta sau này sẽ không tranh giành vị trí người thừa kế này với em nữa. Bất kể điều kiện gì, anh đều đồng ý. Ở đây có một bản tuyên bố có thể chứng minh sự ra đi của Tống lão gia tử không liên quan đến tôi, đều là do Hứa Tùng Đào làm. Ngươi chỉ cần ký tên. Vạn sự đại cát. Tòa án có công nhận không? Công nhận hay không là việc của anh. Tôi chỉ cần kết quả.
Đại ca vất vả rồi. Bây giờ ta là người vô tội rồi. Vì ngươi đã biến mất, từ nay về sau ta chính là Tống Thiếu Thông duy nhất. Nhà cho thuê. Vâng. Cuối cùng cũng mong được anh về. Anh vẫn khỏe chứ? Sao em lại ở đây? Sao không về nhà? Chú. Thằng nhóc này mới ra tù đã dám lén lút đến nhà người khác rồi, còn dám nghe lén người khác nói chuyện. Ba, là con đưa anh ấy đến. Chú, thời gian qua chú đã vất vả rồi. Món quà nhỏ này coi như là tấm lòng của con. Mới ra tù, lấy đâu ra tiền mua vậy? Lại là Nhã Đình giúp cậu tiêu tiền phải không? Con nói xem Nhã Đình, con rốt cuộc nghĩ thế nào vậy? Con còn chưa kết hôn đã giúp anh ta tiêu tiền. Sau khi kết hôn, chẳng phải con phải bán thân bán máu nuôi anh ta sao? Chuyện lấy mạng người là hiểu lầm. Con sẽ giải thích với chú. Nhưng quà là do con tự mua, không liên quan đến Nhã Đình. Tự con mua. Tự con mua thì đã sao? Đồ từ trong tù ra. Xui xẻo. Ba làm gì vậy? Đồ bỏ đi. Không ra gì. Con cũng muốn thành đồ bỏ đi sao? Ba, tại sao ba lại làm vậy? Chú là ba của Nhã Đình. Những lời chú sỉ nhục tôi có thể nhẫn nhịn hết lần này đến lần khác, nhưng chú mắng Nhã Đình thì đừng trách tôi không nể mặt. Không nể mặt? Cậu không nể mặt thì làm được gì? Cậu còn dám dùng dao đâm tôi sao? Ba nói gì vậy? Tùng Đào anh ấy không phải người như vậy. Quách Nhã Đình, tôi nói bậy. Tôi nói cho cô biết anh ta là người như thế nào. Chỉ dựa vào anh ta bây giờ làm sao nuôi nổi cô, tiểu thư cành vàng lá ngọc này. Tiền lương 1 năm của anh ta còn không mua nổi một cái túi xách cho cô biết không? Tôi biết chú lo lắng điều gì. Về sự nghiệp, bây giờ tôi không bằng Nhã Đình. Tôi cũng không thể ngay lập tức cho cô ấy cuộc sống sung sướng. Nhưng tục ngữ có câu, đừng khinh thiếu niên nghèo. Tôi sẽ dựa vào năng lực của mình, lập tức tạo nên sự nghiệp. Nhã Đình, chúng ta đi. Đứng lại. Ai cho phép các người đi? Chỉ bằng cậu mà đòi tạo nên sự nghiệp? Tôi thấy kiếp sau đi. Nghe tôi, ngày mai cậu đến Quách thị tập đoàn làm việc, bắt đầu từ vị trí thấp nhất, xem biểu hiện của cậu thế nào. Ba, cảm ơn ba, vẫn là ba tốt với con. Chú yên tâm. Tôi sẽ không để Nhã Đình thất vọng, cũng sẽ không phụ sự kỳ vọng của chú. Đi. Tập đoàn Quách thị. Quách thị tập đoàn. Hồ sơ dự thầu là giả. Quả nhiên mắc câu rồi. Cô không phải là thư ký bên cạnh nhạc phụ sao? Đúng là giặc nhà khó phòng. Hôm nay coi như tôi xui xẻo. Tống Thiếu Quân, chị họ tìm được nội gián rồi. Em tuyệt đối không ngờ được là ai đâu. Là ai? Thư ký của nhạc phụ, em gái của Tống Thiếu Quân. Đúng vậy, nhưng có vẻ như không phải tự nguyện, mà là bị ép buộc. Tống Thiếu Quân nắm được nhược điểm gì của cô ta sao? Một thằng đàn ông vậy mà lại làm chuyện này, đúng là hèn hạ. Tống Thiếu Quân tuy không tàn nhẫn như Tống Thiếu Thông, nhưng chuyện vô liêm sỉ cũng làm không ít. Vậy bây giờ chúng ta sẽ đi đối phó với hắn sao? Đối phó với hắn còn phải đối phó với em gái của hắn trước. Đã trộm đồ của người khác, vẫn còn tâm trí đi giải khuây sao? Sợ thì đừng có. Làm gián điệp đã bị các người tóm được rồi. Các người muốn thế nào? Cũng không nhất thiết phải đưa cô đến viện kiểm sát. Chúng tôi cũng biết cô có nỗi khổ tâm. Các người chắc chưa xem những bức ảnh này chứ? Chưa. Cô quên rồi sao? Điện thoại của cô đang ở chỗ tôi. Thiếu Quân đã nhắn tin cho cô rồi. Giờ tôi cũng không dám đi gặp anh ấy. Tôi sợ anh ấy biết tôi đã làm hỏng việc rồi. Không sao, kể nghe xem.
Chúng tôi sẽ giúp cô. Thật sao, Thiếu Quân không phải thứ tốt đẹp gì. Mối thù của chúng tôi với hắn không nhỏ hơn cô đâu. Nhưng các người có biết không, hắn còn dám hạ thúc người thân của mình. Phòng karaoke. Tôi nói các cô phục vụ. Là sao vậy? Bảo các cô tiếp khách cũng không chịu. Anh Dịch, lâu rồi không gặp. Anh lâu rồi không đến. Phục vụ ở đây chúng tôi không tiếp rượu nữa. Rượu tối nay tính cho tôi. Chúng ta chuyển chỗ đi. Tên gì? Tôi tên Uyển Nhi. Tôi là Thiếu Quân đây. Cô không nhớ sao? Hồi nhỏ chúng ta. Thiếu Quân. Đúng rồi. Ngồi đi. Sao cô lại đến đây? Tôi tốt nghiệp cao đẳng rồi. Ở nhà cũng không có việc gì làm. Chuyện công việc tôi sẽ sắp xếp cho cô. Vẫn ở đây sao? Sao lại để chị tôi làm việc ở chỗ này được? Tôi cho cô ngồi văn phòng, làm thư ký cho tổng giám đốc, lương tháng 6 vạn. Thật sao Thiếu Quân? Thật. Uống được không? Cạn ly. Nhà của Tống Thiếu Quân ăn trộm đồ. Phải. Cô đi làm thư ký cho Quách lão gia, lấy hồ sơ dự thầu của ông ta mang đến cho tôi. Anh bảo tôi đến ngồi văn phòng, nhưng không bảo tôi ăn trộm. Tôi không làm. Làm hay không e là không do cô quyết định. Mấy tấm ảnh này anh chụp được khi nào? Ly cuối cùng. Ly cuối cùng uống hết rồi. Ngày mai chúng ta cứ trực tiếp đi làm, được không? Ly cuối. The film was translated and narrated by M Media. Chị họ, chị cũng không muốn chuyện này mọi người đều biết chứ. Đến lúc đó khắp phố phường dán đầy ảnh nghệ thuật của chị. Hèn hạ. Đây không phải uy hiếp, mà là giao dịch. Cô chỉ cần ngoan ngoãn giúp tôi ăn trộm đồ. Những bức ảnh này tôi sẽ hủy hết. Nói rồi nhé. Tôi giúp anh trộm đồ, anh trả ảnh cho tôi. Tôi đợi tin tốt của cô. Tiệm cà phê, không ngờ tới có lần đầu liền có lần hai. Từ đó một đi không trở lại. Đến hôm nay đã là lần thứ 5 tôi giúp hắn trộm hồ sơ dự thầu. Xúc sinh này. Cả họ Hàng Minh cũng ra tay được. Không sao, chuyện ngươi trộm hồ sơ dự thầu chúng ta có thể không truy cứu. Chỉ cần cô hợp tác với chúng ta, chứng minh những chuyện bẩn thỉu đó đều là do Tống Thiếu Quân làm, chúng ta sẽ giúp cô hủy những thứ đó. Thật sự có thể sao? Yên tâm, chúng ta còn có bằng chứng khác của hắn. Cay thật. Ảnh này mà phát tán ra ngoài, ta tiêu đời. Phát tán ảnh không mảnh vải che thân là phải ngồi tù đó. Đồ xúc sinh, sao ngươi tìm được tới đây? Biểu tỷ, cô tránh xa hắn ra. Đây là kẻ sát nhân, tên đại ác nhân vô cùng độc ác. Tiểu muội muội, trong hai chúng ta ai là kẻ ác? Ngươi thuê thám tử tư, lợi dụng lúc ta tắm chụp ảnh ta. Ai bảo ngươi không kéo rèm cửa sổ, tên khốn. Ta muốn lấy mắt ngươi. Đồ ăn cháo đá bát. Ta. Ngươi dám động vào ta một cái, ta lập tức cho ngươi hai lựa chọn. Hoặc là phơi bày bê bối của ngươi để mọi người biết ngươi là kẻ cặn bã, hoặc là nhường chức chủ tịch cho ta. Sao vẫn chưa tới? Hôm nay là hội nghị thường niên, đại thiếu gia không muốn nổi bật sao? Lại bị cô nào trói chân rồi? Đại thiếu gia không có mặt, buổi họp này không thể tổ chức được, hay là hoãn lại đi. Tham gia hội nghị hội đồng quản trị hả? Chẳng lẽ các ngươi quên rồi sao? Ta cũng là người của Tống thị. Ngươi đã lấy mạng lão chủ tịch. Hội nghị của Tống thị tập đoàn không có phần của ngươi. Đại ca đã nhường chức tổng giám đốc cho ta. Các ngươi nói xem có phần của ta không? Chính là ngươi đã lấy mạng lão chủ tịch. Chức chủ tịch cần phải được tất cả các thành viên hội đồng quản trị bỏ phiếu thông qua. Sẽ không có ai ủng hộ ngươi đâu. Mọi người, hôm nay ai không ký tên vào đây?
thì đừng hòng rời khỏi căn phòng này. Ngươi tưởng đây là đâu? Giang hồ sao? Dùng trò lưu manh này của ngươi mà có thể dọa được ta sao? Chúng ta dù sao cũng là cùng lão chủ tịch. Dãi nắng dầm mưa, gầy dựng cơ nghiệp, những người nguyên lão, trận mạc nào chưa từng thấy qua. Thằng nhóc, người điên rồi. Vậy chúng ta cứ chờ xem ai trụ được lâu hơn. Ngươi làm gì vậy? Đại ca của ta đã đưa cho ta mật khẩu giao dịch cổ phần của tất cả các cổ đông trong công ty. Ta vẫn chưa thử bao giờ. Thật hay giả? Hôm nay chúng ta đánh cược một ván. Ai không ký, xem có thể hay không cho cổ phần của ngươi về không? Ngươi chưa tốt nghiệp cấp 2 hả? Sao có thể như vậy được? Có lý. Hay là để ta thử một chút, ra cái trò cười. Cổ phần của ta. Sao vậy? Sao lại không còn nữa? Xóa sạch. Thật sự xóa sạch rồi. Xin lỗi, ta không cố ý. Ta tưởng không thể xóa sạch được. Vị đại ca này, xin lỗi. Tránh ra. Cút đi. Ta là Tống Thiếu Thông. Mọi người lúc này nhất định đang đoán ai là hàng thật, ai là hàng giả phải không? Nói gì khác cũng vô ích. Đây là giấy chứng nhận quan hệ ba con của ta, có thể chứng minh ta là hậu duệ của dòng họ Tống, chứng minh hắn ta mới là kẻ giả mạo. Hắn ta không chỉ giả mạo thân phận, lấy mạng ba ta, tội đáng toi đời. Giấy chứng nhận của ngươi, ngươi làm với ai? Chủ tịch đã toi đời rồi. Cậu cả cũng sẽ không đi làm với ngươi. Ngươi quên rồi sao? Toi đời rồi. Xương cũng có thể làm DNA. Hắn ta mới là kẻ giả mạo. Ta mới là nhị thiếu gia của Tống gia. Lấy giấy kế nhiệm ra đây. Đừng quên, ta vẫn là giám đốc của Quách thị. Sớm muộn gì, ta sẽ lấy lại. Ta chờ. Anh định bắt đầu thế nào? Muốn trừ bỏ ra thành tập đoàn, trước tiên phải khiến Tống Thiếu Thông trở thành kẻ cô độc. Vậy thì phải bắt đầu từ người bên cạnh hắn ta. Lần trước ai xuất hiện cùng hắn ta? La Mạn. Hiện tại chỉ biết thân phận của cô ta là La Mạn. Em lập tức phái người đi điều tra. Hứa Tùng Đào. Phải nói là anh và Thiếu Thông trông thật sự rất giống. Người không biết còn tưởng hai người là sinh đôi. Có phải trong nháy mắt suýt chút nữa thì nhận nhầm. Đừng có giở trò khôn lỏi. Anh đánh giá thấp tình cảm của tôi và Thiếu Thông rồi. Thứ anh nói đâu. Đừng vội, ngày mai mới đưa cho cô được. Vậy thì đừng lãng phí thời gian của tôi nữa. Mai hẹn gặp lại. Camera giám sát của Nhã Đình đã quay được rồi. Nhớ gửi cho tôi. Tôi muốn tự tay giao cho Tống Thiếu Thông. Dám động vào đàn bà của ta. Hứa Tùng Đào, tao thấy mày sống chán rồi. Hôm nay đừng nói nhảm nữa. Anh mau giao bằng chứng ra đây. Cô nghĩ tôi có bằng chứng phạm tội của Tống Thiếu Thông, tôi sẽ không giao cho cảnh sát sao? Vậy anh gọi tôi ra đây làm gì? Là tiểu thư. Chúng tôi tìm cô đến chỉ muốn trò chuyện với cô thôi. Cô là bạn gái cũ của Tống Thiếu Thông. 1 năm trước, hai người gặp lại. Cô không chấp nhận chuyện cũ mà làm lành với hắn. Sao anh biết rõ vậy? Đối với kẻ thù vẫn phải có chút hiểu biết chứ. Hắn đã đắc tội với anh thế nào? Anh hận hắn đến vậy sao? Cô có biết người hắn lấy mạng là ba ruột của mình không? Hắn nói không phải hắn, tôi tin hắn. Vậy cô có biết hắn thật ra đã có vợ chưa? Đã có vợ. Danh nghĩa thì tôi và hắn là vợ chồng. Chuyện này tôi có nghe nói. Hắn nói là lúc làm thế thân thì bị ép buộc. Cô thật sự yêu hắn đấy. Yêu đến mức không quan tâm điều gì cả. Hắn ta là một kẻ ác. Cô không nhìn ra sao? Tôi không quan tâm hắn đối xử với người khác thế nào, chỉ cần hắn tốt với tôi là được. Tiếc là cô là người của Tống Thiếu Thông. Nếu không thì còn có thể để cô sống. Anh có ý gì? Hứa Tùng Đào, lão tử tông toi đời ngươi.
Không. Anh đã lấy mạng ông ta. Anh cuối cùng đã lấy mạng ông ta. Anh đã lấy mạng ba anh. Em biết. Không sao cả. Là ông ta bỏ rơi anh trước. Họ nói lấy mạng ba sẽ bị báo ứng. Ta nhận. Ta chỉ muốn báo thù cho mẹ. Báo thù. Không sao cả. Nếu phải gánh chịu báo ứng, sẽ cùng anh chịu. Đi thôi. Tỉnh lại đi. Ngươi giờ đã hiểu cảm giác này đau đớn đến nhường nào rồi chứ? Tập đoàn Gia Thành đã lấy mạng mẹ ta. Ta sẽ khiến cho người ngươi yêu thương toi đời ngay trước mặt ngươi. Hứa Tùng Đào, ngươi đã cướp đi tất cả của ta. Ta cũng sẽ lấy đi tất cả của ngươi. Tống Thiếu Thông, chúng ta cứ chờ xem. Công trường xây dựng. Tống Thiếu, đây là công trường của tập đoàn Quách Thị, không có giấy phép không được vào. Đánh nó cho ta. Giờ có thể vào chưa? Ngươi dám gây rối như vậy, Hứa Tổng sẽ không tha cho ngươi. Gọi điện thoại cho hắn. Alo, Hứa Tổng. Hứa Tùng Đào, ta cho ngươi 10 phút đến hiện trường. Trễ 1 phút, thiêu toi đời ngươi. Sủa như chó. Sủa hay là toi đời? Tống Thiếu Thông, có chuyện gì thì nhắm vào ta. Bọn họ cái gì cũng không biết. Mấy người này ở chỗ ngươi là bảo bối, ở chỗ ta chẳng đáng một xu. Quỳ xuống. Tống Thiếu Thông, nếu ta là ngươi sẽ không ở đây lãng phí thời gian. Về công trường của ngươi mà xem đi. Đừng có châm lửa đấy, tự đào mồ chôn mình. Hứa Tùng Đào, đừng hù dọa ta. Quỳ hay không quỳ? Quỳ hay là toi đời? Hứa Tùng Đào, công trường xây dựng. Chuyện này là sao? Công nhân của hắn đào được. Xem qua thì hình như là mộ địa. Chúng ta phải dừng công việc chờ khảo cổ khai quật. Dừng công việc. Cái thứ đồ bỏ này mà. Tiếp tục đào. Tống Thiếu, đồ vô dụng, ta tự mình làm. Đừng. Tống Thiếu, một món quà nhỏ. Còn thích không? Tin nóng hổi. Tống Thiếu Thông sau khi đào được hài cốt ở công trường, đột nhiên lại ra tay đánh Hứa Tùng Đào. Rốt cuộc có bí mật gì? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu. Đánh toi đời nó. Có phải ngươi sắp đặt không? Ai bảo ngươi ngày thường bóc lột người khác? Tôi chỉ có thể giúp một chút thôi. Vương Bát Đản, chỗ nào cũng đối đầu với ta. Đánh toi đời ta đi. Tống Thiếu, nghe nói dự án này là dự án trọng điểm của thành phố. Bây giờ xảy ra chuyện như vậy, phải làm sao đây? Đừng quay nữa. Tôi nói đừng quay nữa. Tống Thiếu, anh muốn che giấu sự thật sao? Tống Thiếu, sao có thể che giấu sự thật được? Hắn chỉ là nhất định sẽ tạm dừng dự án, phối hợp điều tra, đúng không? Phải, đúng vậy. Hứa Tùng Đào, tính người ác thật. Ngươi cứ chờ đấy. Tống Thiếu, cho tôi nói vài câu. Công trường xây dựng. Hứa Tùng Đào, ta và ngươi không đội trời chung. Tống Thiếu, anh bớt giận đi. Hôm nay công trường của Vương Bát Đản cũng đào được cổ vật. Lưu Đầu và Tống Đầu cũng vậy. Tôi nghi ngờ chuyện này không đơn giản. Hứa Tùng Đào. Alo. Cái gì? Sao vậy? Tống Thiếu, người ở công trường chúng ta chạy hết rồi. Đi đâu vậy? Hứa Tùng Đào đó. Công trường xây dựng. Đến ký hợp đồng này. Chúng ta sau này là anh em rồi. Lương đã trả trước cho mọi người rồi.
Chúc mọi người ăn ngon miệng. Hứa Tùng Đào, đồ xúc sinh. Bọn người này còn chút lương tâm nào không? Cầm tiền của Tống thị, làm việc cho Quách thị. Đãi ngộ của Tống thị không tệ, cậu đến Quách thị làm thuê hả? Ta khinh. Cái ăn mày còn kiếm được nhiều hơn chúng ta. Số tiền Tống thị cho chúng ta, cho nó còn không thèm làm. Nhị thiếu gia, cậu dám đánh tôi hả? Tôi nói cho cậu biết, đây là địa bàn của Quách thị chúng tôi, không phải của Tống thị các người. Cậu có tin tôi xử cậu không? Đừng quên, hợp đồng cậu ký đang ở chỗ tôi. Chờ luật sư tìm các người đi. Kiện đi. Tôi nói cho cậu biết, số tiền Tống thị nợ chúng tôi đang lo, không có cơ hội đòi đây. Phải đó, chút tiền này đủ cho tôi kiếm vợ rồi. Tống thiếu, trước đây ngài nói chuyển tiền vào tài khoản của ngài, nên tôi không phát cho họ, mới nợ tiền. Các người tất cả cút hết cho tôi. Cút. Tống thiếu, sao lại đi rồi? Vừa rồi không phải rất mạnh miệng sao? Tống thị tập đoàn, lũ khốn kiếp này, trước đây đối với tôi từng đứa một đều ra sức đánh, bây giờ muốn cắn tôi một cái sao? Mơ đi, Tống thiếu quân, đưa lên cho tôi. Không cần gọi nữa, đồ nhà quê. Anh trai tốt của tôi. Tống thị nuôi anh bao nhiêu năm rồi, cũng nên đóng góp chút gì chứ. Chuyển căn nhà của anh sang khoản vay, chẳng phải cũng vì bản thân cậu sao? Cậu tự cho mình là thông minh, đối đầu với Hứa Tùng Đào, bây giờ kém cỏi hơn người ta, bắt tôi ra chịu trận. Cậu muốn làm gì? Tôi đi đến bước đường này, chẳng phải cũng vì cái đầu ngốc nhà anh sao? Ngay cả em trai ruột của mình cũng không nhận ra. Đồ xúc sinh, lấy được giấy trắng án, nếu không thì hắn ta vẫn còn ở trong tù. Kẻ đáng lẽ phải ở tù là cậu. Cậu đừng tưởng tôi không biết là cậu đã lấy mạng ba tôi. Cậu còn là người không? Ngay cả ba ruột cũng lấy mạng. The film was translated and narrated by M Media. Từ nay về sau, anh đừng hòng lấy được một đồng nào từ Tống thị. Thế còn hơn là lẽo đẽo theo sau cậu, làm chó. Ông chủ, cho tôi một ly. Thưa ông, tôi tính tiền, tôi chỉ uống ly cuối cùng thôi. Bao nhiêu tiền? 58.000. Cái đó ghi nợ. Cái gì mà thiếu gia họ Tống, đến 58.000 cũng trả không nổi. Tôi là giám đốc của tập đoàn Gia Thành, tôi lại không trả nổi sao? Tôi mặc kệ anh là giám đốc gì, 58.000 này phải trả ngay, không thể ghi nợ. Đậu phộng, giám đốc gì chứ? Anh chính là con chó sau lưng. Thằng em trai của anh lấy đâu ra tiền? Tiền của hắn ta tôi trả. Được rồi. Thiếu quân, trước đây anh cũng là đại thiếu gia oai phong lẫm liệt, bây giờ chỉ là vận may không đến, mới bị tiểu nhân ức hiếp. Muốn xoay chuyển càn khôn, phải lật đổ hắn ta mới đủ. Xoay chuyển càn khôn, ai muốn giúp tôi đây? Tôi giúp. Tống thị tập đoàn, công ty ra cái dạng gì rồi? Các người cả ngày ngoài học hành còn có thể làm gì? Anh muốn chúng tôi làm sao? Đại quyền chẳng phải đã về tay anh rồi sao? Chúng tôi chỉ là vật trang trí. Công ty không nuôi kẻ ăn không ngồi rồi. Kẻ nào không ra sức thì cút hết cho tôi. Thằng nhãi nhà anh dám nói chuyện như vậy, tôi lập tức có thể cho cả công ty Gia Thành nghỉ việc một nửa. Anh có tin hay không? Lão tử ăn muối còn nhiều hơn anh ăn cơm. Trong công ty này, tôi bằng nửa chủ tịch hội đồng quản trị. Thằng nhóc lông bông như anh muốn đấu với hội đồng quản trị của chúng tôi? Anh thử xem. Tôi chỉ muốn các người ra sức giúp đỡ, nghĩ cách vay vốn, cứu lấy công ty. Anh coi chúng tôi là cái gì? Bình thường không cứu chúng tôi, đến lúc nguy cấp này lại để chúng tôi ra chịu tội thay. Anh thật sự nghĩ rằng tôi không làm gì được anh sao? Anh làm ra chuyện gì chúng tôi đều tin. Một kẻ lấy mạng vợ mình thì là người như thế nào? Tao lấy mạng mày.
tôi. Đồ điên, đến cả tôi mà anh cũng muốn lấy mạng. Tự chơi toi đời mình đi. Các người đến đây là để xem trò cười sao? Không. Tôi có thể cho anh vay vốn, giúp anh vượt qua khó khăn, nhưng điều kiện tiên quyết là đến hạn mà không trả được thì để tập đoàn Quách Thị thu mua tập đoàn Gia Thành. Anh chỉ còn con đường này thôi. Tùy anh có lấy mạng tôi cũng vậy. Còn có các cổ đông khác. Không lấy được tập đoàn Gia Thành, vậy thì xem bản lĩnh của anh. The film was translated and narrated by M Media. Tập đoàn Gia Thành bây giờ là của tôi rồi. Ý gì? Xem tin tức đi. Ý gì? Tập đoàn Gia Thành ở thôn Phúc Khê cưỡng chế phá rỡ, đánh đập cư dân trái phép, nợ tiền bồi thường. Tập đoàn lớn như vậy, chuyện còn con này mà cũng không giải quyết được sao? Chắc chắn là bị người khác rơi rồi. Lão chủ tịch đã toi đời hai thằng con ngu ngốc này, không khống chế được tình hình nữa. Ai đã phản bội công ty? Điều đó còn quan trọng sao? Đúng rồi. Bây giờ không phải lúc đổ lỗi. Hãy bàn bạc đối sách. Tập đoàn Gia Thành có quá nhiều hoạt động phi pháp. Giấy phép sắp bị thu hồi rồi. Nếu tạm ngừng kinh doanh, có nghĩa là dù anh có khoản vay cũng không trả nổi. Tập đoàn Gia Thành bây giờ thuộc về tập đoàn Quách Thị. Dù tôi có toi đời cũng phải kéo theo một kẻ đệm lưng. Anh thật sự nghĩ rằng kế hoạch của anh hoàn hảo sao? Người anh tốt của anh từ lâu đã giao nộp toàn bộ bằng chứng phạm tội của anh cho cảnh sát rồi. Lý do cảnh sát không nhắc nhở anh là vì không muốn đánh rắn động cỏ, chờ thu thập tất cả bằng chứng của Tống Thị, sau đó tính sổ cả nợ mới lẫn nợ cũ. Anh nằm mơ đi. Một tập đoàn lớn như công ty tôi dễ dàng sụp đổ như vậy sao? Cảnh sát đang trên đường đến. Anh tưởng tôi sợ hả? Dùng dao. Đàn ông như anh chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Chỉ giỏi lấy mạng ba thôi phải không? Có bản lĩnh. Hôm nay anh lấy mạng luôn cả tôi đi. Phải. Ông ấy là do tôi lấy mạng. Hắn ta là một kẻ điên. Tống gia. The film was translated and narrated Thiếu Thông by đã M chính thức Media. bị truy nã, bặt vô âm tín. Tập đoàn Gia Thành cũng bị niêm phong rồi. Nếu cậu ta có thể trở về một cách quang minh chính đại, không cần những mánh khóe này, cũng sẽ không có kết quả ngày hôm nay. Nhiều tâm cơ quá không phải là điều tốt. Tôi cũng có lỗi. Nhiều chuyện không suy nghĩ chu toàn. Thật ra tôi cũng không muốn có kết quả như thế này. Tuy anh không có tội danh rõ ràng, nhưng tôi không hoan nghênh anh. Mời anh tự lo liệu. Thôi, bây giờ điều quan trọng là những ngày tháng sau này. Chúng ta về nhà thôi. Cô là vợ của Tống Thiếu Thông. Người phải về nhà với Hứa Tùng Đào là tôi. Tôi nói không đúng sao? Cô và Tống Thiếu Thông đã kết hôn, nhưng vẫn chưa ly hôn. Gã này sẽ không dễ dàng ly hôn với tôi đâu. Anh ta sẽ chỉ làm khổ tôi cả đời. Vậy thì trong khoảng thời gian cô chưa ly hôn này, Tùng Đào là của tôi. Cô sẽ không nghiêm túc với tôi chứ? Tống Thiếu Thông cũng mất tích rồi. Cuộc hôn nhân này nhất thời, cô không thể ly hôn được đâu. E rằng chuyện này không đơn giản như vậy. Anh ấy sẽ sớm quay lại thôi. Alo, Uông tiên sinh. Anh ấy vẫn còn trong thành phố. Với tính cách của hắn, nhất định sẽ quay lại trả thù. Nhà vệ sinh công cộng. Lệnh truy nã.
Ta đã lấy mạng ngươi rồi. Sao ngươi còn sống? The film was translated and narrated Có by ma. M Media. Tống gia. Quả nhiên Hứa tổng lợi hại. Đã sớm liệu được hắn sẽ có chiêu này. Ta đã biết, sớm muộn gì ngươi cũng sẽ đến lấy mạng ta. Uông tiên sinh, cậu vừa diễn quá xuất sắc, tôi cũng sắp bị cậu dọa toi đời rồi. Nhưng mà Tống thiếu thông, tôi thấy cậu thật sự sắp điên rồi. Lời gì cũng dám nói ra. Vừa hay lại có thêm một bằng chứng. Ngươi bây giờ người không ra người, quỷ không ra quỷ, vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Ta muốn toi đời cùng ngươi. Ngươi đi đến bước đường này không phải do ta hại, đều là do ngươi tự làm tự chịu. Chính là ngươi. Tại sao ngươi lại xuất hiện? Trên đời này tại sao lại có một người giống ta như ngươi? Từ nhỏ không có ba, chịu hết nhục nhã. Sau đó từ miệng mẹ ta mới biết ta là con riêng. Ba ruột là chủ tịch tập đoàn Gia Thành. Từ lúc đó ta đã quyết định phải giành lại tất cả. Có một lần giao đồ ăn, ta phát hiện trên đời này lại có một người giống ta y đúc như ngươi. Điều kiện của ngài. Khi ta nhìn thấy ngươi lần đầu tiên, ta đã biết kẻ thế mạng của ta đã đến. Vì vậy anh bắt đầu kế hoạch của mình, xúi giục tập đoàn Gia Thành cưỡng chế phá rỡ nhà của chúng ta, khiến mẹ ta lên cơn đau tim mà toi đời. Tiếp đó ngươi cứu ta đi, để ta trở thành thế thân của ngươi. Nhưng ta muốn mẹ ngươi phải chôn cùng. Các ngươi cũng không bắt được ta. Trời cao, ngươi làm gì được ta? Người ta nói ác giả ác báo. The film was translated and Báo ứng của ta đâu? narrated by M Media. Tống Kính Nhân, Tống Thiếu Quân, lại đây. Mộ phần của Lý Thị. Mẹ, con đến đây. Mẹ, cuối cùng con cũng đã báo thù cho mẹ rồi. Cô Quách Nhã Đình, cô có đồng ý cùng anh Hứa Tùng Đào kết hôn, dù trải qua nghèo khó bệnh tật, như thế nào cũng được không? Tôi đồng ý. Hôn đi.